Câu hỏi của bạn Minh Long Academy Vũ: anh ơi, 7D dùng led nào để chụp đá bóng vậy? Ở thời điểm hiện tại thì 7D chụp đá bóng thì mình nghĩ là một cái giải pháp chống cháy vẫn là khá là tốt. Còn nếu mà bạn quan tâm tới cái việc mà chuyên sâu chụp đá bóng hơn, chụp thể thao hơn thì anh em có thể lên đời 7D2 hoặc 890D trở lên. 7D thì gọi là lúc mà ra đời thì gọi là King of Crop ấy, nhưng bây giờ có quá nhiều King of Crop khác đè lén rồi. Nhưng mà được cái ở thời điểm hiện tại thì 7D vẫn rất trâu bò, vẫn giá vẫn rất rẻ, vẫn hỗ trợ hệ ống kính khá là nhiều. Về chụp thể thao thì chúng ta lên có cho mình một vài chiếc ống, bởi vì có một chiếc ống thì hơi khó chụp thể thao một chút, bởi vì sân bóng như các bạn đã biết nó khá là rộng. Thêm vào đó nữa thì cái việc mà ai đi chụp đá bóng thì cái người ở trong sân người ta cũng muốn là nào là focus được vào mặt người ta một chút này, focus vào cái lúc mà tình huống tranh chấp một chút này, focus được vào cái tình huống ghi bàn. Chính vì thế cái việc mà linh động cho cái việc mà ra hình ảnh. Và mình khuyên là với chụp đá bóng thì anh em nên dùng những chiếc ống zoom, như thế thì nó sẽ tiện hơn cho việc cả mình chụp rộng này, chụp toàn, trung và cận, như thế thì nó sẽ tốt hơn. Ống giá rẻ nhất trên 7D và mình khuyên anh em có thể sắm để chụp thể thao, đó chính là chiếc ống 55250 STM. Nếu mà ít tiền hơn thì anh em có thể chọn đời IS hoặc là IS2, nhưng mà chiếc STM khá là tốt, bây giờ loanh quanh chưa đến 3 củ. Anh em cắm vào 7D thì nó sẽ chụp phục vụ cho anh em được một cái giải gọi là trung và giải cận. Đó là từ 55mm trên crop đổi lên thì khoảng thành 90 cho đến khoảng 250 thì đổi lên được khoảng nhân với tiêu cự 1,6 gì đấy, thì nó sẽ khá là dài. Và như thế thì chúng ta cũng chụp được khá là nhiều tình huống, cùng với đó là nó có khả năng chống rung, và chụp trên 7D thì lấy nét khá là nhanh và êm, không tiếng động mà. Đó, còn nếu mà với anh em mà cũng cái ống mà nó kiểu ngon bổ rẻ, đắt hơn chiếc ống 55250 một chút mà các bạn lại muốn chụp toàn nữa thì có một cái gợi ý của mình, đó chính là chiếc 18135. Vẫn như thường lệ, ít tiền thì anh em chọn đời IS, còn tiền cao hơn thì anh em chọn đời STM hoặc là đời USM Nano. Thì vừa chúng ta có thể chụp góc rộng, vừa chúng ta có thể chụp góc chung, vừa chúng ta có thể chụp cận được luôn. Và như thế trên 7D thì lấy nét cũng rất là nhanh. Anh em có thể chụp nhưng vẫn có chống rung để phục vụ anh em. Nhưng anh em nhớ nhé, hai chiếc ống này thì chụp ban ngày thì có thể rất ngon, nhưng mà chụp buổi tối thì 7D khả năng sử nhiễu nó cũng không tốt lắm. Cái thứ hai là hai ống này thì đều là hai ống zoom 2 khẩu và khẩu của nó khá là bé, như vậy chụp buổi tối thì nó cũng hơi ối rồi một tí, thì anh em nên cân nhắc. Còn về phân khúc cao hơn để anh em có thể chụp thể thao thì đương nhiên là cũng vẫn là đến từ Canon, đó là ống 70-200 f4 IS. Ống 70-200 f4 non IS thì nó có một cái vấn đề là không có chống rung, anh em chụp buổi tối hơi ối rồi ôi, mình phải có chân một tí hoặc là chụp sớm lên, chứ không thì về nhiễu nắm noi nắm rung nhòe. Thì 70-200 f4 IS là một cái lựa chọn không tồi. Đây nó được đánh giá nó chỉ kém nét sau 70-200 f2.8 IS3 và IS2 thôi, còn lại nó nét hơn nhiều dòng ống 70-200 mặc dù chỉ là f4. Thì ống thì nó cũng hơi nặng đô tí, con ống thì nó phải bằng 2 lần con máy, thì anh em cân nhắc để lựa chọn. Còn đương nhiên là rất tuyệt vời nếu mà anh em mà chụp không quá tối, không cần chống rung thì chúng ta có 70-200 f2.8 non IS. Ngon hơn thì có 70-200 f2.8 đời 2 và IS2 và đời IS3. 70-200 f2.8 IS1 thì mình khuyên là anh em không nên mua, vì con đấy nó ra đời khá là lâu. Bây giờ khá là khó để chọn được một con ống tốt. Và cái con đấy nó rất là hay bị chết cái chống rung. Chính thế này anh em chọn này, rẻ 55250 STM. Toàn trung cận để chụp được cận rộng hơn một tí thì chúng ta có 18135 IS USM hoặc là STM gì đó. Còn dòng cao cấp hơn nữa chúng ta có 70-200 f4 IS hoặc là 70-200 f2.8 IS2 hoặc IS3. Thì đấy là những cái lựa chọn tốt cho Canon 7D. IS2, IS3 thì khá là cao, còn ống gấp khoảng 5 lần con máy thì nó cũng hơi ối rồi ôi. Chính thế thì anh em cân nhắc một vài lựa chọn đầu mình nói khá là chi tiết cho Canon 7D nhá. Anh em có thể xem thử qua trực tiếp máy ảnh cũ Hà Nội để thử nghiệm, trải nghiệm xem là lens nào sẽ phù hợp với 7D để chụp thể thao. Và nếu có điều kiện thì mình vẫn khuyên là anh em lên nâng đời máy lên 7D2 hoặc 80D, 90D để lựa chọn một con ống vừa vừa thôi, thay vì dùng 7D kèm với 70-200 f2.8 IS3 chẳng hạn nhá. Ok, xin chào, hẹn gặp lại anh em trong video lần sau.